Đông y gia truyền Tấn Khang chia sẻ đến với mọi người 7 cách trị viêm xoang xàng tại nhà tuy đơn giản nhưng rất hiệu quả. Cách trị viêm xoang xàng tại nhà thường được nhiều người áp dụng khi bệnh còn nhẹ, giúp đảm bảo an toàn cho sức khỏe. Từ củ tỏi hay các nguyên liệu có sẵn trong vườn nhà như gừng, nghệ, vân vân đều được dân gian tận dụng làm thuốc chữa bệnh. Sau đây là 7 cách trị bệnh viêm xoang xàng tại nhà nhé. Xoang xàng bao gồm 4 khoang nhỏ, rỗng nằm thông với nhau ở giữa hai bên mắt. Bạn có thể bị viêm xoang xàng trước, viêm xoang xàng sau hoặc cả hai. Nguyên nhân gây bệnh chủ yếu là do bị nhiễm trùng hoặc sống trong môi trường lạnh, không khí bị ô nhiễm. Bệnh viêm xoang xàng thường gây đau đầu, đau nhức âm ỉ giữa hai khóe mắt, ù tai, hôi miệng, chảy đờm xuống cổ họng. Căn bệnh này kéo dài còn có thể gây mờ mắt, suy giảm thị lực cùng nhiều biến chứng khác. Để điều trị viêm xoang xàng, bên cạnh các phương pháp y khoa thì dân gian còn có các mẹo chữa bệnh tại nhà dưới đây. 1. Mẹo chữa viêm xoang xàng tại nhà bằng tỏi. Tỏi là loại gia vị được sử dụng trong hầu hết các bữa ăn. Ngoài ra, đây còn là một phương thuốc kháng sinh tự nhiên tuyệt vời cho những người bị viêm xoang xàng. Với thành phần giàu allicin, củ tỏi có khả năng ức chế quá trình phân bào của vi khuẩn gây nhiễm trùng xoang xàng và ức chế hoạt động của chúng. Sử dụng tỏi thường xuyên trong các bữa ăn hoặc kết hợp với các nguyên liệu khác có thể giúp cải thiện tình trạng sưng phù, viêm nhiễm ở niêm mạc, xoang xàng, đồng thời hỗ trợ làm giảm các triệu chứng bệnh có liên quan. Ăn sống tỏi. Cách đơn giản nhất để trị viêm xoang xàng tại nhà với nguyên liệu này đó là ăn sống tỏi. Mỗi ngày, bạn chỉ cần ăn trực tiếp 2 đến 3 tép tỏi ở dạng tươi. Trường hợp không ăn được tỏi sống thì dùng kèm với thức ăn hoặc thêm vào trong các món ăn trong quá trình chế biến. Xông mũi bằng nước tỏi. Giã nát vài tép tỏi rồi đun sôi với một tô nước trong 5 phút. Khi nước còn nóng hãy lấy xông mũi để tăng cường dẫn lưu chất nhầy trong xoang xàng, giảm nghẹt mũi, sổ mũi, đau đầu và sát khuẩn tại khu vực bị bệnh. Khi xông, hãy lấy khăn trùm kín phần đầu để hơi nước không thoát được ra ngoài, giúp thời gian xông kéo dài lâu hơn. Áp dụng mỗi ngày một lần. Tỏi ngâm rượu. Lấy tỏi tươi giã nát ngâm chung với rượu trắng trong bình thủy tinh. Cứ 200g tỏi thì cần có 300 đến 400ml rượu. Rượu tỏi để khoảng 10 ngày có thể dùng được. Hàng ngày, bạn chỉ cần lấy một cây tăm bông thấm ướt rượu tỏi rồi bôi vào hai bên mũi là được. Thực hiện mẹo này 2 lần trên một ngày. 2. Cách điều trị viêm xoang xàng tại nhà bằng tinh dầu. Nhiều loại tinh dầu thiên nhiên có tác dụng tích cực trong việc cải thiện các dấu hiệu khó chịu do bệnh viêm xoang xàng gây ra. Chúng chủ yếu được sử dụng theo hình thức xông mũi, giúp sát trùng tại chỗ, kháng viêm, giảm tắc nghẹt mũi, đau đầu, đồng thời làm thư giãn thần kinh. Dưới đây là một số loại tinh dầu đang được dân gian sử dụng để chữa viêm xoang xàng. Dầu khuynh diệp chứa hoạt chất oxit neole. Tinh dầu khuynh diệp có khả năng kháng khuẩn, làm loãng dịch nhầy tắc nghẹt trong xoang xàng, làm đường thở được thông thoáng. Dầu dừa. Loại dầu này cũng hoạt động tích cực trong việc kháng viêm, ức chế vi khuẩn, virus gây bệnh nhờ chứa nhiều axit béo omega 3. Tinh dầu oải hương. Loại tinh dầu này đã được chứng minh về tác dụng an thần, kháng khuẩn, giảm viêm. Không chỉ cải thiện triệu chứng bệnh viêm xoang xàng mà tinh dầu oải hương còn giúp bạn dễ ngủ, giảm căng thẳng. Tinh dầu tràm. Các thành phần catol và terpinol được tìm thấy trong tinh dầu tràm có tác dụng tiêu diệt vi khuẩn, virus gây bệnh, đồng thời chống lại tình trạng viêm nhiễm, phù nề cùng các dấu hiệu liên quan đến bệnh viêm xoang xàng. Các loại tinh dầu khác. Thay thế các loại tinh dầu trên bằng tinh dầu bạc hà, tinh dầu xả hoặc dầu bưởi để chữa viêm xoang nếu trong nhà bạn có sẵn. Thực hiện cách trị viêm xoang tại nhà bằng tinh dầu. Trước tiên bạn hãy đun sôi một tô nước, nhỏ 2 đến 3 giọt tinh dầu vào trong tô nước sôi khi còn đang bốc hơi mạnh. Đưa mặt lại gần tô nước với một khoảng cách an toàn, sau đó dùng một cái khăn khổ lớn che kín đầu lại. Hít vào các hơi thật sâu để đưa hơi nước vào trong xoang xàng. Mỗi ngày xông một lần, mỗi lần khoảng 10 đến 15 phút. Cố gắng kiên trì áp dụng để các triệu chứng bệnh nhanh thuyên giảm. 3. Bài thuốc trị viêm xoang xàng tại nhà từ gừng. Từ lâu, gừng đã được sử dụng phổ biến trong các bài thuốc chữa viêm xoang của y học cổ truyền, bao gồm cả bệnh viêm xoang xàng. Nhờ chứa các hoạt chất capsaicin, pipazine, bezibezen hay xaniol, gừng có khả năng kháng viêm, giảm đau nhức xoang, đau đầu. Ngoài ra, các chất trên còn có tác dụng làm giãn nở mạch máu, tăng cường lưu thông máu đến vùng mũi xoang, từ đó giúp các mô bị tổn thương trong xoang xàng nhanh lành. Với những tác dụng tuyệt vời trên, mỗi ngày bạn nên uống 2 đến 3 tách trà gừng mỗi ngày hoặc thường xuyên sử dụng loại gia vị này trong chế biến món ăn để đẩy lùi bệnh viêm xoang xàng từ bên trong. Dân gian còn truyền tai nhau bài thuốc chữa bệnh từ gừng và ngó sen như sau. Chuẩn bị: 1 nhánh gừng và 100g ngó sen tươi. Cách làm: rửa cả hai nguyên liệu cho sạch sẽ, cạo vỏ gừng, sau đó thái nhỏ, giã nát, đắp hỗn hợp thuốc lên vị trí xoang xàng viêm, để trong ít nhất 15 phút. Lặp lại 1 đến 2 lần mỗi ngày cho đến khi các triệu chứng bệnh thuyên giảm. Lưu ý, tránh đắp hỗn hợp sát gần mắt khiến nước chảy vào trong mắt có thể gây bỏng rát, tổn thương giác mạc. 4. Dùng nghệ chữa viêm xoang. Cách trị viêm xoang tại nhà bằng nghệ cũng đang được nhiều bệnh nhân tin dùng. Nguyên liệu này có đặc tính sát trùng,
kháng viêm nhờ chứa nhiều curcumin. Sử dụng nghệ đúng cách sẽ giúp kích thích tái tạo các tế bào bị tổn thương ở niêm mạc xoang xàng, đồng thời giảm đau đầu, nghẹt mũi, duy trì chức năng hoạt động của xoang. Củ nghệ được dân gian sử dụng để chữa viêm xoang theo nhiều cách khác nhau như nhỏ mũi bằng nước ép nghệ. Củ nghệ vàng đem rửa sạch, cạo vỏ, giã nhuyễn và vắt lấy nước cốt, bỏ nước nghệ vào trong một cái vỏ chai nước muối sinh lý đã sử dụng hết, sau đó nhỏ trực tiếp vào trong mũi khoảng 2 giọt, để vài phút rồi xì nhẹ để đẩy hết chất dịch bên trong xoang ra ngoài. Kết hợp tinh bột nghệ với mật ong, bạn lấy hai nguyên liệu này trộn với nhau theo tỷ lệ 1:1, mỗi lần lấy một muỗng ngậm vào miệng rồi nuốt từ từ trong khoảng 5 phút. Thực hiện khoảng 2 đến 4 lần trên ngày tùy theo tình trạng nhiễm trùng trong xoang. Uống nghệ và chanh tươi. Lấy một thìa bột nghệ pha với 100ml nước nóng và vài giọt chanh tươi, khuấy đều để hỗn hợp nguội bớt rồi uống khi còn ấm. Sử dụng hỗn hợp này trong vài ngày liên tục để thấy được hiệu quả. 5. Cách trị viêm xoang xàng bằng cây cứt lợn. Sử dụng cây cứt lợn là bài thuốc dân gian khá nổi tiếng trong điều trị bệnh viêm xoang nói chung và bệnh viêm xoang xàng nói riêng. Đông y cho rằng, loại cây này có tác dụng tiêu viêm, trục cứ, giảm nghẹt mũi, làm thông thoáng đường thở. Y học hiện đại cũng phát hiện ra nhiều hoạt chất quý có trong cây cứt lợn, chẳng hạn như saponin, alkaloid hay phenol. Chúng có tác dụng chống oxy hóa, kháng viêm, diệt khuẩn, thúc đẩy quá trình chữa lành tổn thương ở lớp lót trong xoang xàng. Xông mũi bằng hoa cứt lợn. Dùng một nắm cây hoa cứt lợn tươi đem rửa qua nhiều lần nước cho sạch sẽ. Sau đó bỏ cây thuốc vào nồi nấu chung với 500ml nước, đun sôi khoảng 10 phút có thể lấy ra xông mũi. Thực hiện đều đặn mỗi ngày một lần trong ít nhất 1 tuần liên tục. Dùng cây cứt lợn làm thuốc nhỏ mũi. Hoa cứt lợn sau khi rửa sạch bạn hãy ngâm nước muối 15 phút cho sạch khuẩn, xay nhuyễn bằng máy xay sinh tố rồi lấy nước nhỏ vào mũi mỗi ngày 3 lần, mỗi lần 2 giọt, tránh áp dụng cách này cho trẻ em. 6. Chữa viêm xoang xàng tại nhà với hạt gấc. Nhiều người khi ăn gấc thường bỏ hạt đi mà không biết rằng đây là một vị thuốc quý trong y học cổ truyền có tác dụng chữa nhiều bệnh, bao gồm cả bệnh viêm xoang xàng. Nguyên liệu này được biết đến với tác dụng giảm sưng viêm, tán ứ, tăng cường dẫn lưu xoang, đồng thời kích thích lưu thông máu đến nuôi dưỡng niêm mạc xoang xàng bị tổn thương. Chuẩn bị 20 đến 25 hạt gấc già, vỏ ngoài đen bóng, 500ml rượu. Cách làm thuốc: xếp hạt gấc lên vỉ nướng rồi đem nướng trên bếp cho đến khi cháy xém vỏ, để nguội, giã nát rồi bỏ hạt gấc vào trong bình thủy tinh, đổ thêm 500ml rượu trắng ngon vào ngâm chung trong 2 tuần. Để trị viêm xoang xàng, bạn chỉ cần lấy bông gòn tẩm rượu thoa dọc hai bên sống mũi, bôi nhiều hơn bên ngoài xoang xàng, sau đó massage nhẹ nhàng để dầu gấc thẩm thấu vào sâu bên trong. Chăm chỉ áp dụng cách này mỗi ngày 2 lần sẽ giúp bạn cảm thấy dễ chịu hơn. 7. Cách chữa viêm xoang bằng cây xương cá. Cây xương cá hay cây dao là một loại cây mọc hoang được tìm thấy ở nhiều nơi. Trong cây chứa nhiều chất hóa học như phorbon, acoinol hay laucalenol. Chúng có tác dụng chống viêm, giảm đau, cải thiện tình trạng ứ nghẹt đờm nhầy trong xoang xàng, tạo điều kiện cho tổn thương bên trong nhanh được chữa lành. Chuẩn bị 20 đốt cành xương cá, một tờ lịch to. Cách thực hiện: cành xương, cá cắt khúc ngắn, bỏ vào ấm với nước rồi nấu sôi từ 5 đến 7 phút. Sau đó bạn lấy tờ lịch cuốn thành một ống tròn dài, đưa một đầu ống vào vòi ấm và đầu còn lại thì để gần mũi. Hít lấy phần hơi nước bốc lên để đưa các hoạt chất quý có trong cây xương cá vào trong xoang xàng bị viêm, giúp chúng phát huy được hiệu quả tối ưu. Với cách trị viêm xoang xàng tại nhà này, mỗi ngày bạn có thể thực hiện một lần, mỗi lần xông 10 phút. Khi xông nên vặn lửa nhỏ lại để hơi nước thoát ra không quá nhiều. Vừa rồi Đông y gia truyền Tấn Khang đã gửi đến bạn 7 cách chữa viêm xoang xàng đơn giản dễ thực hiện tại nhà. Vậy liệu chúng có hiệu quả không? Những cách trị viêm xoang xàng tại nhà ở trên đang được nhiều người áp dụng, tuy nhiên, hiệu quả của chúng vẫn chưa được khoa học chứng minh. Nhiều cách được thổi phồng về công dụng khiến cho bệnh nhân tin tưởng thực hiện mà không cần tới bệnh viện khám hoặc tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi áp dụng. Thực tế, những mẹo chữa viêm xoang xàng từ tự nhiên chỉ giúp hỗ trợ giảm nhẹ triệu chứng bệnh trong giai đoạn bệnh viêm xoang xàng còn nhẹ, mới khởi phát. Chúng không thể thay thế hoàn toàn cho phương pháp điều trị y khoa. Một số trường hợp bị bệnh nặng cần phải phẫu thuật sớm để tránh các biến chứng nguy hiểm. Việc áp dụng những cách trị viêm xoang xàng tại nhà vào thời điểm này không thể giúp kiểm soát tốt bệnh, thậm chí người bệnh còn có nguy cơ gặp biến chứng cao. Tốt nhất, trước khi thực hiện bất cứ phương pháp chữa viêm xoang xàng nào, bạn cũng nên tới bệnh viện khám trước. Sau khi nội soi mũi xoang và thực hiện các xét nghiệm cần thiết, bác sĩ có thể chẩn đoán được nguyên nhân, mức độ nhiễm trùng trong xoang, từ đó tư vấn cho bạn cách điều trị viêm xoang xàng phù hợp nhất. Trong quá trình chữa viêm xàng, cần chú ý tránh xa những khu vực có không khí ô nhiễm, nhiều bụi bẩn hay khói thuốc lá, giữ ấm cơ thể khi trời lạnh, tập thể dục thường xuyên kết hợp với một chế độ dinh dưỡng phù hợp, đầy đủ để bệnh nhanh lành và giúp bạn có sức đề kháng tốt hơn. Trên đây là 7 cách trị viêm xoang xàng tại nhà đơn giản mà hiệu quả. Đông y gia truyền Tấn Khang mong rằng qua video bạn sẽ biết tận dụng vị thuốc này hiệu quả, giúp cải thiện sức khỏe của mình. Các bài thuốc trên chỉ mang tính tham khảo,
Chúng tôi không đưa ra bất kỳ lời khuyên hoặc điều trị y tế nào. Tốt nhất nên trao đổi với thầy thuốc trước khi quyết định sử dụng cho mục đích chữa bệnh. Đông y gia truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe. Nhớ nhấn đăng ký kênh nhé!